Xin chào mọi người, rất vui được gặp lại mọi người trong một tuần mới và ngày hôm nay mình đã quay trở lại với một chiếc video mà mình không chắc là mình có đủ tư cách để làm hay không. Đấy là một chiếc video giới thiệu cho mọi người những cuốn sách mà bản thân mình cho rằng là một cuốn sách trinh thám hay. Trước khi bắt đầu với video thì như thường lệ mình muốn giới thiệu với các bạn một bài hát dành cho tuần mới mà các bạn có thể nghe, đó chính là Famous Last Words của My Chemical Romance. Các bạn biết là mình cực kỳ thích MCR và thậm chí là mình có một cái áo MCR mà thằng bạn mình nó tặng. Cảm ơn cậu một lần nữa. Thì mình chỉ muốn nói là Famous Last Words nó có một cái câu nó là I'm not afraid to keep on living. I'm not afraid to walk this earth alone. Có nghĩa là tao không sợ phải tiếp tục sống và tao không sợ phải bước đi trên thế giới này một mình. Ngoài ra thì cái melody, tức là cái giai điệu của bài hát này nó rất là đầy khí thế. Đầu tiên là cuốn sách Pháo đài số của Dan Brown. Các bạn biết là mình ghét Dan Brown nhiều như nào rồi đúng không? Thực ra không hẳn là ghét mà là sách của ông ấy viết ý, không hiểu sao liệt vào cái hàng gọi là hay bậc nhất ở trong trinh thám. Thế nhưng mình đọc, mình chưa từng cảm nhận được cái sự hay đấy, bởi vì ông ấy dành quá là nhiều thời gian để mà chăm chút cho những cái tiểu tiết và ông ấy cố gắng giải thích mọi thứ bằng những cái logic mà ông ấy tự nghĩ ra ấy. Mà cái đích đến cuối cùng lại là một cái mà ai cũng biết và nó rất là dễ đoán. Và cái cuốn sách nào nó lại cũng có mô típ như thế thì thật sự là đọc nó rất là ngán. Thế nhưng mà có một cuốn sách mà mình đọc, đấy là một cuốn sách gần đây hơn, nó tên là Pháo đài số. Thì nó khá là không giống những cái cuốn sách mà liên quan đến Robert Langdon. Pháo đài số mình cảm thấy là đỡ ngán hơn, đặc biệt là nếu như bạn là những người mà quen đọc những thứ hiện đại hơn ý, và các bạn không thích những cái kiểu mà đi tìm những cái mà cổ kính mà không có thật, và các bạn không thích cái dàn nhân vật kiểu OP quá ấy, kiểu luôn luôn chiến thắng ấy, thì các bạn có thể đừng có đọc mấy cái cuốn sách về Robert Langdon mà hãy đọc cái cuốn sách Pháo đài số này. Mình tin là Pháo đài số là một cái luồng không khí hoàn toàn mới lạ cho các bạn. Đặc biệt là những bạn mà có ấn tượng xấu về văn phong của Dan Brown. Cuốn sách tiếp theo mà các bạn nên thử đọc đó chính là Vụ ám sát ông Roger Ackroyd của Agatha Christie. Tại sao mình lại không giới thiệu cái cuốn sách 10 người da đen nhỏ này? Thật ra 10 người da đen nhỏ có một cái rất là thành công, đó chính là khi bạn đọc bạn cảm thấy rất là rợn. Ví dụ như The Ring ấy, rất là rợn luôn, thế nhưng mà 10 người da đen nhỏ nó chỉ dừng lại được ở cái chỗ đấy thôi. Còn về mặt trinh thám, về mặt phá bí ẩn, về mặt kể chuyện ấy thì cuốn sách này thật sự mình không cảm thấy nó quá là xuất sắc. Tất nhiên nó cũng có thể là một trong những cuốn sách mà bạn nên đọc của Agatha Christie. Thế nhưng mà có một cuốn sách mà mình đánh giá cao hơn cả cuốn này, đó chính là Vụ ám sát ông Roger Ackroyd. Các bạn phải đọc đến hết cái trang cuối cùng các bạn mới cảm thấy ôi mình đã bị lừa như thế nào. Mình chỉ biết nói đến đấy thôi. Nói chung là Vụ ám sát ông Roger Ackroyd là một trong những cuốn sách mà khiến cho mình cảm thấy mình vô cùng ngu. May quá đi mất là mình đã đỡ ngu hơn rồi sau khi đọc cái cuốn sách đấy. Vụ ám sát ông Roger Ackroyd là một trong số hiếm những cuốn sách mà không bị quá chậm chạp ấy. Mọi thứ nó diễn ra rất là nhanh và nó dối theo cái kiểu hay ho ấy, bởi vì bạn sẽ không ngừng đoán mò xem là người phạm tội là ai. Bạn tưởng là bạn đoán được câu chuyện rồi nhưng thực ra là bạn sai bét. Cuốn sách thứ ba mình muốn giới thiệu với các bạn cũng vẫn là một cuốn sách của Agatha Christie, và đó chính là Án mạn trên chuyến tàu tốc hành phương Đông. Thực ra lúc mà mình đọc cái cuốn sách này và mình xem phim ấy thì mình không bị ấn tượng quá là nhiều, thế nhưng đây là một trong những cuốn sách mà mình nghĩ là các bạn nên đọc, bởi vì ở trong đấy nó có giá trị nhân văn cực kỳ là cao. Các bạn cứ đọc dần dần đến cuối thì các bạn sẽ thấy là động cơ gây án và phương thức gây án ấy nó không phải là bất ngờ đâu, thế nhưng mà nó rất là deep ấy, kiểu bạn có thể cảm thấy đồng cảm được với hung thủ ấy. Và có một cái rất là quan trọng trong cuốn sách này, đó chính là ranh giới giữa đúng và sai. Ở trong cuốn sách này chúng ta lại được gặp lại nhân vật Hercule Poirot, một con người hết sức xuất sắc và có thể được so sánh với Sherlock Holmes. Mình cũng khá là thích cái ông này cũng xuất hiện cả ở trong cái cuốn sách ban nãy mà mình giới thiệu ấy. Thì mình thích cái series của Agatha Christie mà viết về Hercule Poirot, tại vì mình không biết tại sao nữa, mình chỉ thấy là thích cái ông đấy, ông ấy có một bộ não thiên tài và cái cách mà ông ấy ứng xử cũng khá là hay ấy. Và tiếp theo đến lượt các bạn biết thừa là đến lượt ai ở đây, đó chính là các bạn không thể nói về trinh thám mà không nói tới Sherlock Holmes được ý. Mình cực kỳ thích Sherlock Holmes, rất nhiều người xung quanh mình cũng thích Sherlock Holmes, các bạn không thể không thích Sherlock Holmes được ý.
Và kể cả nếu mà các bạn không thích cái bộ nguyên bản này thì mình nghĩ là các bạn cũng thích cái bộ phim truyền hình mà có ông Cucumber ông ấy đóng ý. Dù sao đi chăng nữa mình chỉ muốn nói là Sherlock Holmes là một trong những thứ tuyệt vời nhất mà mình từng đọc. Mặc dù nó rất là cổ nhưng mà mình rất là thích những cái vụ án này. Nó không phải chỉ là Sherlock Holmes là một con người đỉnh cao như thế nào, nó không phải chỉ là ông ấy giỏi như thế nào, mà nó còn là về cái văn phong ấy, cái cách mà tác giả viết nó khác hẳn so với Agatha Christie nhé. Nếu mà Agatha Christie viết rất là chậm, xoáy sâu vào tâm lý của nhân vật ý, thì Sherlock Holmes tìm tình tiết rất là nhanh nhưng mà lừa rất là nhiều, khiến cho mình đau đầu ấy. Và thế nó mới hay ấy, kiểu bạn đọc chuyện trinh thám thì bạn phải suy nghĩ nhiều ấy. Còn cái cảm giác khi mình đọc sách của Agatha Christie là ôi đến khi nào nó mới hết. Cũng tùy sách thì nó hay và tùy sách thì kết thúc xong mình chỉ muốn quay ngược lại thời gian và ngăn bản thân mình đọc. Thế nhưng mà với Sherlock Holmes thì mình biết là Sherlock Holmes rất là cũ rồi, Agatha Christie cũng cũ mà. Nhưng mà thử đi, ít ra là thử tập 1 thôi. Nó có đa phần những cái chuyện mà mình thích. Ví dụ A Study in Scarlet là một trong những thứ mà mình thích nhất luôn ý. Nó rất là kỳ, nó hơi basic một tí, nhưng mà mình rất là thích A Study in Scarlet, ok? Mình biết là người Việt Nam nhà mình cực kỳ thích cái ông mà mình sắp giới thiệu sau đây, mà mình cũng cực kỳ thích ông ý. Sách Nhật ý, mình chỉ đọc đúng 2 tác giả thôi, một là Murakami và hai là ông Keigo. Thật sự luôn ý, làm thế nào mà đến tận bây giờ mình mới đọc thêm các tác phẩm của ông ý. Bởi vì cái lúc mà mình đọc xong thì sau khi cận X mình đã chết luôn ý. Mình không thể nào dùng một cái từ gì được cho cái cuốn sách này. Một cuốn sách trinh thám mà khiến mình suýt nữa phát khóc vì cái độ tài tình của nó ấy. Mình không nghĩ là cái cuốn sách này nó lại đi theo cái chiều hướng như thế. Mình không còn gì để nói nữa, thật sự luôn. Kiểu hồi bé tí mình hay đọc mấy cái phán của Conan ấy, mình đã thấy nó nhức não lắm rồi. Xong rồi mình không ngờ là tiểu thuyết trinh thám của Nhật nó cũng hay đến như thế. Mình không khoái lắm cái việc đọc truyện châu Á bởi vì mình không hợp với cái văn hóa châu Á ấy. Thế nhưng mà như mình đã nói thì đây là một trong những cuốn sách mà xuất sắc nhất luôn ấy. Mình không có một cái lời nào để diễn tả cái sự hay ho của cái cuốn sách này nữa ấy. Nói chung ấy là nó vừa đi sâu vào tâm lý, nó lại vừa có những cái nhân vật cực kỳ là giỏi, không những thông minh mà lại còn giỏi cách ứng xử. Và mình nghĩ là các bạn nếu như bắt đầu đọc Keigo thì có thể bắt đầu với cái cuốn sách này, các bạn sẽ kiểu yêu ngay ông Keigo ấy, các bạn không thể nào mà ghét được cái quyển này ấy. Honorable mention, tức là bây giờ mình sẽ kể cho các bạn một số những cuốn sách mà mình cũng biết của Keigo mà mình nghĩ là các bạn sẽ thích. Đầu tiên là Điều kỳ diệu ở tiệm tạp hóa Namiya. Đây không hẳn là sách trinh thám, nó kiểu bí ẩn thì đúng hơn, ly kỳ, phiêu lưu các thứ. Thế nhưng mà thực sự là các bạn nên đọc đi, bởi vì sau khi mình đọc xong cái cuốn sách Namiya đấy thì mình nhận ra là tác giả Keigo thật sự xuất sắc. Chứ không phải là ông ấy chỉ viết sách trinh thám xuất sắc đâu ấy, mà ông ấy thật sự xuất sắc, ông ấy viết cái gì mình cũng cảm thấy nó hay ấy. Còn Bí mật của Naoko thì ban đầu mình cảm thấy nó khá là thú vị, nhưng mà càng đọc về sau thì mình càng cảm thấy nó không được quá xuất sắc. Thế nhưng mà mình vẫn khuyến khích là nếu như các bạn thích một cái gì đấy tâm lý một chút thì các bạn có thể đọc Bí mật của Naoko. Và một cuốn sách nữa mà mình cũng đã đọc rồi, đó chính là Sự cứu rỗi của thánh nữ. Cái cuốn sách này vấn đề lớn nhất là nằm ở thủ đoạn gây án. Thế cho nên mình muốn tổng kết lại là gì? Ông Keigo ấy, ông ấy được một cái là ông ấy viết được rất là nhiều những thứ liên quan đến bí ẩn, kỳ bí các thứ ấy. Và ông ấy có rất là nhiều não, ông ấy sử dụng rất là tốt não để mà viết nên mấy cái quyển sách này. Và đọc quyển nào nó cũng có một cái hay ho riêng của nó không bao giờ bị lặp lại cả, mà nó không bao giờ bị chán cả. Mặc dù có thể là mình không hợp với cái cuốn sách đấy, có thể là nó quá là dài, có thể là nó hơi bị lan man một tí, thế nhưng nó luôn luôn có một cái điểm nhấn nào đấy khiến cho mình phải giật mình. Đấy là lý do tại sao mà mình rất là thích Keigo, và mình nghĩ là các bạn nên đọc Keigo đi. Và trong đấy thì cuốn sách mình thích nhất vẫn là Thiện Xâm Nghi Can X. Cảm ơn mọi người vì đã xem cái video này. Mình biết là nó kỳ cục và thật ra là mình không nói được cái gì mấy. Hy vọng là các bạn hãy comment xuống đây. Và nếu như chả may vào trúng mấy cuốn sách mà mình ghét thì mình sẽ nói luôn cho các bạn tại sao mình ghét. Bởi vì trinh thám ấy, nó là một cái rất là khó để mà viết và cũng rất là khó để mà mình thích luôn. Nhưng mà rất là nhiều cuốn sách trinh thám đã làm mình thất vọng. Thế nên là các bạn có thể comment xuống dưới đây những cuốn sách trinh thám mà các bạn thấy hay để xem mình đã đọc chưa, và mình sẽ trò chuyện cùng với các bạn. Cảm ơn mọi người vì đã xem đến đây của video và hẹn gặp lại mọi người vào tuần sau.